Nhìn bầu trời mưa như chút đổ, giọt nước lạnh buốt đôi vai gầy, Tuấn vội vã bỏ lại căn phòng trọ tồi tàn, bắt đầu một ngày dài 8 giờ miệt mài làm việc, chân tay chai sần, ánh mắt mệt mỏi. Nhưng thu nhập cũng chẳng vào đâu, anh tự hỏi đến bao giờ mình mới khá lên. Lòng anh tràn đầy bất lực và chán nản. Một ngày nọ, tình cờ anh đọc được một bài báo người đàn ông thành công bằng chính đam mê và sự nỗ lực của mình. Tuấn nhận ra anh cần thay đổi hướng đi, phát huy ưu điểm và lợi thế để theo đuổi giấc mơ.